Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay mình muốn giới thiệu với tất cả mọi người món lẩu vịt đơn giản và vô cùng hấp dẫn mọi người ạ. Món lẩu vịt này nguyên liệu gồm có là vịt này các bạn này. Vịt mình đã làm sạch, rửa sạch rồi. Cách chế biến sạch sẽ thì các bạn xem ở trong clip của mình có hướng dẫn nhé. Bên cạnh đấy là rau muống. Đây là củ khoai môn các bạn ạ. Khoai môn mình gọt vỏ ra, gọt vỏ và cắt khúc. Còn đây là măng. Măng tươi thì khi mình mua về mình đun, mình ngâm nước mình đun đi đun lại, đun rất nhiều lần để cho nó hết cái vị đắng cũng như hết cái nước màu vàng vàng đó ra thì ta mới dùng được. Chúng ta cho một chút dầu ăn để đảo qua cái vịt này các bạn ạ. Đây, cái món măng này mình vừa bị phê bình về cách dùng từ, nghĩa là cái món măng này chúng ta luộc đi luộc lại 5 lần 7 lần, cứ nước sôi trong vòng 2-3 phút ta lại chắt bỏ cái nước đấy đi, lại cho nước mới vào rửa đi, cho nước mới vào lại đun tiếp các bạn nhé. Cái măng này cần phải làm như vậy. Mình cho vịt vào đảo đều các bạn nhé. Đảo để cho nó thơm, ngấm một chút gia vị, chút gia vị vào các bạn nhé. Khi thịt vịt đã ngấm gia vị thì ta cho măng vào các bạn ạ. Món này làm rất đơn giản và rất là nhanh chóng. Chỉ trong mấy phút là có một nồi lẩu vịt ngon và hấp dẫn. Chúng ta nêm nếm gia vị nó vừa đủ. Cái này mình đảo cũng phải đến hơn 5 phút rồi đấy các bạn ạ. Các bạn đừng nghĩ rằng là như thế này nó sẽ mất ngon, không có đâu ạ. Nó rất là ngon, còn lại còn ngon thêm ấy. Ngon hơn so với việc mình thả trực tiếp cái vịt nó vào. Lúc đấy nó sẽ bị mùi tanh. Con vịt này nó không giống như mình thịt gà các bạn ạ. Mình cho nước vào các bạn nhé. Lượng nước này là tùy theo số lượng người ăn các bạn cho. Cũng giống như là lượng vịt và lượng tất cả các gia vị, nguyên liệu. Cũng không giấu gì các bạn. Đây là món lẩu vịt mà mình cũng đã được những người đầu bếp nổi tiếng chỉ cho cách làm các bạn ạ. Cũng không phải là do tự mình nghĩ ra, mà đây là cái nhà hàng chuyên làm về cái món lẩu vịt này rất là có tiếng ở Hà Nội. Thì mình cũng may mắn là được các anh chị hướng dẫn cho cách làm sao để có một cái nồi lẩu vịt ăn ngon. Thì hôm nay mình cũng không giấu cái bí quyết đấy và mình cũng chia sẻ để cho mọi người cùng biết. Các bạn thích ăn cay các bạn có thể cho thêm ớt vào nhé. Đây là cái ớt nhà mình. Ớt nó cũng chưa chín đâu các bạn ạ. Nhưng mà thôi để mình vặt một quả này vào cũng được. Đây các bạn. Đấy. Thôi để mình vào vặt một quả ăn cho nó thơm ngon. Nó phải có tí cay cay này các bạn ạ. Măng sôi, nước đã sôi hết rồi các bạn. Thì ta cho khoai vào. Khoai môn hôm rồi mình lựa củ nhỏ thì mình thấy ăn là nó ngon hơn. Thì mọi người thích ăn củ to, đây cũng có củ to đấy. Nhưng mình thấy là ăn cái củ nhỏ nhỏ ấy, thì là nó cái tỷ lệ nó mềm, nó đều hơn. Có củ to thì có củ to nó sẽ có củ không mềm, củ cứng. Các bạn cho
khoai vào. Hôm nay mình ăn lẩu vịt với cả miến các bạn ạ. Đây là miến. Miến mình rửa sạch đi. Đây có cái gì đây? Rau. Rau vặn rau. Đây là cái mảnh rau muống các bạn ạ. Cái khoai này nó rất là nhanh mềm đấy các bạn. Cho nên là khi mà mình để ý không có là nó nằm xuống dưới nồi là nó sẽ bị cháy khệt nồi đấy các bạn nhé. Con vịt này nó hơi béo, mình phải vớt bỏ bớt mỡ đi, nhiều mỡ quá. Bạn nào mà thích ăn mỡ thì cứ để vậy. Nhúng rau vào là nó quấn vào cái rau và quấn vào cái miến các bạn. Đấy gọi là nước béo. Ta đun để cho cái khoai nó chín, nghĩa là cái khoai nó không bị sống ấy các bạn, là lúc đấy là ta dùng được nhé. Mình để ý cái khoai nó không bị sống. Ý mình nói là đun chín khoai chứ không phải là đun nhừ. Là mình dùng dần cái vịt được rồi. Nhúng miến, nhúng rau vào các bạn ạ. Như vậy là chúng ta hoàn thành được một nồi lẩu vịt gia đình rất là đơn giản mà lại đúng là những cái nguyên liệu và cách làm rất là dễ kiếm tìm. Nguyên liệu dễ tìm kiếm, nhanh, làm đơn giản nhưng mà lại đúng theo cái công thức của những người chuyên nghiệp người ta hướng dẫn các bạn ạ. Nấu rất là nhanh. Hương vị thì thơm ngon, khó tả lắm. Món này đã chín rồi đấy các bạn ạ. Để mình dùng thử này, xem là ngon đến đâu. Cảm nhận của món. Đây món vịt ngon này các bạn ạ. Mình chấm cái nước mắm. Vịt rất là thơm, ngon. Nó hơi bỏng một chút, hơi lợt mồm. Nhưng mà vịt thơm lắm các bạn ạ. Không mùi tanh, không mùi hôi đâu. Rất là ngon. Măng thì bở mềm, thơm. Để mình thử cái món khoai này xem lại chín chưa. Ôi khoai bở lắm. Ôi. Khoai môn này các bạn này. Khoai môn Phú Yên đấy. Đấy, bở nóng quá. Ôi. Bở như hết các bạn ạ. Cho một chút miến vào. Để mình cho một chút miến. Miến mình ăn kèm với cả trúc miến với cả một ít rau muống để mình thử xem làm như nào. Cái miến rong rất là ngon.
Cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ kênh của mình. Rất là mong các bạn hy vọng là các bạn có thể làm được món lẩu vịt ngon và hấp dẫn, vui vẻ bên gia đình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.